Cô gái vì điểm hệ thống mà chẳng ngại chơi với lợn, nhưng lại đụng phải kẻ ở khách sạn lớn. May mà bạn làm bác sĩ kịp thời hóa giải nguy cơ. Có 2 tin tốt đây. Em muốn nghe tin nào trước? Đơn thuốc có tin rồi. Sư muội, sao em chẳng bao giờ làm theo lẽ thường vậy? Còn một tin nữa, em chắc chắn không đoán ra đâu. Phòng khám của em sắp mở cửa rồi. Sao cái gì em cũng đoán được thế? Nhìn Giang Cảnh cứ chậm rãi thong thả. Bình thường tính anh điềm đạm, giờ cũng sốt ruột. Kéo luôn Giang Cảnh đi gặp sư phụ. Sư phụ tôi đã thử cái đơn thuốc đó. Hiệu quả lắm luôn. Mấy ngày nay thôi. Cái đầu hói kia đã mọc. Tóc ngắn mềm mượt rồi. Vui đến mức cả đêm không ngủ. Dán mắt vào cái gương, không nỡ buông tay. Con bảo tôi nhất định phải dẫn em đến gặp. Xem tận mắt thành của trên đầu ông ấy. Vậy tối nay đi nhé. Giờ tôi còn phải đi mổ lợn đã. Sư muội, sao em chẳng chút phấn khởi vậy? Em có biết đơn thuốc hói đầu này ra đời nghĩa là gì không? Nghĩa là thị trường lớn đó. Hói đầu là nỗi đau của hầu hết đàn ông trung niên. Em nhìn người bây giờ xem. 10 người thì 8 người hói. Sau này phòng khám tụi mình không lo thiếu khách. Giang Cảnh thầm nghĩ, chuyện này nằm trong dự đoán của mình rồi. Mà phấn khởi mới lạ. Anh chẳng nói thêm. Đợi đến tối, theo hẹn với Kiều Thành Vi. Đi đến phòng khám của Từ Khai Vinh. Đây là cô Giang Cảnh đúng không? Từ Khai Vinh kéo tay cảm ơn rồi rít. Thậm chí còn muốn nhận ngay Giang Cảnh làm đệ tử. Giang Cảnh vội bảo mình học võ, mới khiến ông bỏ ý định. Rời phòng khám, anh lại nghĩ đến mấy đơn thuốc khác trong không gian. Nếu mang ra ngoài, chắc chắn gây chấn động. Tiếc là giờ anh còn nhiều lo ngại. Kiếp trước ông Tiết rõ ràng cũng mở hệ thống. Có bao nhiêu thứ tốt trong hệ thống bảo vệ. Vậy mà vẫn bị bọn cướp bắt, nghĩ kiểu gì cũng thấy kỳ lạ. Rõ ràng là hệ thống vòng tay không bảo vệ được hoàn toàn. Khi Giang Cảnh chưa có đủ cách để tự bảo vệ mình, mấy thứ tốt trong không gian vòng tay, anh vẫn chưa định lấy ra. Hôm sau, Giang Cảnh vốn định tiếp tục mổ lợn tích điểm. Nhưng 2 ngày này khách sạn Tương Giang tổ chức kỷ niệm. Cần nhiều người khuân thịt lợn qua đó. Triệu Hữu Vi biết anh khỏe, đặc biệt qua nhờ anh giúp. Anh cũng không tiện từ chối. Chẳng mấy chốc, 20 con lợn đã bị anh 3 năm chia 2, vác hết vào kho lạnh khách sạn. Giang Cảnh nghĩ đây là lần đầu mình đến khách sạn Tương Giang, liền vòng ra phía trước định dạo một chút. Nhưng khi đến khu ăn uống tầng 1, đột nhiên nghe tiếng ồn ào vang lên, kèm theo tiếng khóc lóc mắng chửi. Trời ơi, khách sạn lớn thế này mà lại vô lý vậy sao? Em trai tôi giờ sùi bọt mép rồi. Mà các người còn bảo chẳng liên quan. Tôi với em trai vừa ăn ở đây thôi. Cơm chưa xong mà các người đã muốn chối. Thịt lợn này nhìn là biết có vấn đề. Em trai tôi bị thịt lợn này làm ngộ độc. Điện thoại xem live stream màn hình nhỏ quá. Thử dùng đầu âm phiên bản máy tính xem. Màn lớn xem game, lướt đầu âm sướng hơn, nét hơn. Tương tác bình luận với dân mạng cũng mượt mà. Còn được miễn phí cài hình nền động độc quyền. Cho các HVC tải đầu âm phiên bản máy tính về đi. Khách sạn Tương Giang danh tiếng thế mà, lại làm người ta ăn hỏng. Sao không biết đưa người ta đi viện? Cứ để vậy luôn. Đây là mạng người đấy. Tôi còn là khách quen của khách sạn lớn các người. Tưởng dịch vụ tốt lắm. Ai ngờ các người phục vụ kiểu này. Sau này ai dám đến đây ăn nữa? Hỏng rồi, tôi vừa ăn sườn lợn. Liệu có sao như anh ta không? Chả trách miếng sườn tôi vừa ăn vị lạ. Chẳng lẽ là thịt lợn bệnh? Khách sạn lớn các người sao vậy? Thịt lợn bệnh mà cũng dám mua. Còn chút lương tâm không? Giang Cảnh nhìn màn kịch này. Đám đông tụ lại ngày càng nhiều. Vì sự nghiệp của mình, anh bước lên ngăn dư luận lan rộng. Thịt ở khách sạn Tương Giang đều mua từ lò mổ của chúng tôi. Tôi xin đảm bảo, thịt giao đến là thịt tươi nhất. Đã qua kiểm tra hết. Tuyệt đối không thể có vấn đề.
Cậu nói không vấn đề là không sao. Người ta ăn hỏng cả rồi. Còn chối nữa à? Các người là lò mổ nào vậy? Sau này tuyệt đối không mua thịt chỗ các người. Ca thấy tình hình này, mắt lóe lên tia đắc ý. Cậu vừa định phá hỏng chứng cứ. Chắc chắn là đồng bọn với khách sạn, nên mới làm em trai tôi ra nông nỗi này. Lời cậu nói chúng tôi chẳng tin chữ nào. Gã gầy cao nói năng đầy sức thuyết phục. Chỉ vài câu đã khiến đám khách xung quanh cùng chỉ trích luôn cả Giang Cảnh. Cô gái, đám người này không biết lý lẽ. Cô đừng xen vào nữa. Anh ta không quen Giang Cảnh, nhưng biết hôm nay lò mổ sẽ giao thịt. Thấy anh là con gái, sợ đám này động tay với một cô gái yếu đuối. Giang Cảnh không ngốc. Chuyện vừa xảy ra, anh đã nhanh chóng hỏi rõ đầu đuôi từ nhân viên lễ tân ở sảnh trước. Vừa nãy hai anh em này còn ăn ngon lành. Đột nhiên một người đưa tay lên, chẳng biết sắc gì lên miếng sườn. Rồi một người bắt đầu sùi bọt mép, ngã lăn ra bất tỉnh. Chiêu lừa đảo rõ mồn một thế này, nhân viên phục vụ nhìn cái là biết. Hôm nay khách sạn đang tổ chức kỷ niệm. Tầng 2, tầng 3 còn có khách quý mở tiệc. Nếu bị bôi nhọ thế này, thiệt hại không nhỏ đâu. Nhưng nếu không nhận, hai người này chắc chắn là mầm khách sạn. Hai anh em, có gì từ từ nói. Nếu anh cứ bảo sườn lợn khách sạn chúng tôi làm người ta ăn hỏng, hay là báo công an đi. Gã gầy cao rõ ràng đã phòng bị, nhảy một phát tới định giật đứt dây điện thoại. Giang Cảnh một cú đấm đẩy gã lùi mấy bước. Trời ơi, khách sạn Tương Giang bắt nạt người ta. Không chỉ nấu cơm làm chết em trai tôi, còn định đánh chết luôn tôi. Còn chút đạo lý nào không? Nhưng đúng lúc ấy, bên cạnh vang lên một giọng nói quen thuộc. Ôi chao, người này giả bệnh mà giống thật đấy. Đang diễn kịch gì thế không biết. Anh chen vào đột ngột, khiến mọi người bất ngờ. Cậu nói bậy gì đấy? Người này rõ ràng ngộ độc sườn lợn thật mà. Sao lại là giả được? Tôi nói bậy chỗ nào? Tôi là bác sĩ đây. Chẳng lẽ anh là bác sĩ à? Cô gái vô tình cứu một bà cụ, hóa ra là bà nội mình. Nhưng bà chẳng có ý nhận người thân. Còn cô em nuôi xấu tính, lại sợ anh lợi dụng quan hệ. Sao cậu lại ở đây? Câu này tôi cũng muốn hỏi cậu. Cậu không ở lò mổ sao? Tôi đến giao thịt lợn cho khách sạn. Tôi đến dự tiệc. Hôm nay là sinh nhật bà nội nhà tôi. Đặc biệt bao tầng 2 khách sạn làm tiệc sinh nhật. Tôi đương nhiên phải đến đây. Tiện gặp cậu luôn. Hay lên trên với tôi đi. Tôi giới thiệu cậu với bố mẹ tôi. Thôi, tôi không đi đâu. Thay tôi chúc bà nội cậu sinh nhật vui vẻ nhé. Tôi còn việc. Chỗ náo nhiệt này tôi không tham gia. Giang Cảnh không muốn dây dưa với nhà họ Kiều, với mấy người khác trong gia đình chính. Kiều Thành Vi hơi tiếc nuối, khe khẽ thở dài một tiếng. Hai người đang trò chuyện, thì cách đó không xa vang lên tiếng động lạ. Chính là vị cô gái ấy vừa ra tay khống chế hai người kia. Và anh Kiều đây cũng giúp một tay. Giang Cảnh và Kiều Thành Vi cùng nhìn qua, thấy quản lý khách sạn đi theo một người đàn ông bước tới gần. Người đàn ông đó chính là Tần Thiệu Nhiên, ông chủ khách sạn Tương Giang. Tần Thiệu Nhiên nhìn thấy Giang Cảnh, mắt khẽ sáng lên. Cô Giang, hóa ra là cô. Xin lỗi nhé, tôi vừa mới biết khách sạn xảy ra chuyện như vậy, nên vội vàng chạy tới đây. Không ngờ cô Giang lại giỏi thế. Đến Lý Nhị cũng đánh bại được. Lý Nhị à? Là gã vừa gây rồi đấy. Thật ra hắn tên Lý Nhị, trước đây cũng coi như thiên tài võ học. Tay chân không phải ai cũng hạ nổi. Xảy ra chuyện như vậy, Tần Thiệu Nhiên đương nhiên lập tức sai người đi điều tra lai lịch kẻ gây rối. Người dám đến đây làm loạn không nhiều. Lý Nhị này có chút ân oán với nhà họ Tần, là một trong số ít kẻ khó đối phó nhất. Lần này may nhờ có cô Giang. Nếu không có cô, khách sạn chúng tôi chắc mất hết danh tiếng. Nửa năm tới tụt dốc không phanh. Không cần cảm ơn đâu.
Dù sao chuyện hôm nay liên quan đến thịt lợn. Lò mổ chúng tôi cung cấp thịt cho khách sạn Anh. Nếu khách sạn Anh gặp chuyện, lò mổ chúng tôi cũng bị liên lụy. Giúp khách sạn Anh cũng là giúp chính mình. Giang Cảnh chẳng thấy Tần Thiệu Nhiên cần phải cảm ơn mình làm gì. Nói đôi ba câu xã giao rồi định đi. Cô Giang, chuyện hôm đó. Xin lỗi nhé. Lần trước tôi đã từ chối anh rồi. Lần này cũng vậy. Nếu anh không còn việc gì, thì tôi đi trước đây. Bất cứ lúc nào. Chỉ cần cô Giang đổi ý, cứ đến tìm tôi luôn sẵn sàng. Anh ta nói năng lịch sự, không ép buộc. Giang Cảnh thấy vậy lại có chút thiện cảm với anh ta. Đúng lúc anh định quay đi, ngoài cửa vang lên tiếng động. Rồi ngay sau đó, một bà cụ tóc bạc bước vào. Bà cụ vô tình ngẩng đầu, thấy ngay Giang Cảnh phía trước, lập tức mặt đầy ân nhân. Bà cụ Kiều xúc động, mắt mở to, vội bước nhanh vài bước. Kiều Trường Sinh bên cạnh ngạc nhiên. Chậm thôi nào. Cẩn thận ngã đấy. Cháu đâu dám nhận. Cháu chỉ tiện tay giúp thôi. Làm gì có ân tình lớn thế. Bà biết sức khỏe bà mà. Lần đó trên máy bay, nếu không có cháu cứu bà, chẳng biết bà thảm thế nào. Ân nhân cứu mạng, cháu đáng nhận lắm. Bà cụ cười rạng rỡ, chẳng quan tâm Giang Cảnh từ chối. Vui vẻ trò chuyện với anh. Quay đầu lại muốn kéo anh đi giới thiệu với nhà mình. Nhà họ Dình Giang quá. Giang Cảnh vốn không muốn nổi bật, nhưng liếc mắt qua, thấy Kiều Gia Di trong đám đông. Chẳng lẽ bà cụ này là bà nội nhà chính họ Kiều? Nghĩ đến lời Kiều Thành Vi nói về bà nội, hôm nay tổ chức ở khách sạn, lập tức nối hết mọi đầu mối, đoán ngay ra thân phận bà cụ. Mà Kiều Gia Di trong đám đông, mặt chẳng chút sắc thái, chỉ sững sờ nhìn Giang Cảnh. Cậu sao thế? Kiều Gia Di vội lắc đầu, trốn hẳn sau lưng Kiều Điềm Điềm, sợ Giang Cảnh nhận ra mình, rồi nhân cơ hội bám víu nhà họ Kiều. Giang Cảnh ở xa thấy hành động của cậu ta, chỉ làm như không thấy. Ánh mắt lướt nhẹ qua mặt cậu ta. Anh để bà cụ Kiều kéo đi, giới thiệu với người nhà họ Kiều. Sư tử truyền thông, mối quan hệ gần nhất giữa mình và nhà họ Kiều. Kiều Trường Sinh quan sát anh, cười nhã nhặn với anh. Cô Giang, lần trước trên máy bay, mày nhờ cô giúp mẹ tôi. Sau này có việc gì cứ liên lạc với tôi. Coi như tôi thấy mẹ. Cảm ơn cô. Giang Cảnh không để tâm lời hứa này. Kiều Trường Sinh trông dễ gần, nhã nhặn, lịch sự, cực kỳ nho nhã, nhưng lời nói lại đầy vẻ xa cách. Thằng nhóc, sao mày lại ở đây? Chẳng lẽ mày quen ân nhân của bà? Ân nhân của bà giờ coi như nửa sư muội của cháu. Nhanh khai thật đi. Ân nhân của bà trông không giống học y. Nhìn cử chỉ của cô ấy, chắc là học võ, đúng không? Đúng. Cô ấy là sư muội mới của võ quán Vân Âm, đệ tử chân truyền của Lưu Thất Phong. Võ công của cô ấy lợi hại lắm. Bà nhìn không lầm đâu. Kiều Thành Vi rất thân với bà cụ Kiều, cũng chẳng giấu bà. Tiếc thật, ân nhân tốt thế này, sao lại bị võ quán Vân Âm thu nhận mất? Giá mà đến nhà họ Kiều thì tốt hơn. Võ quán Vân Âm giờ suy tàn thế này. Trước kia chỉ có thằng nhóc Thành Tinh Hà là đáng xem, giờ nó cũng bị thương rồi. Ân nhân, ở lại võ quán Vân Âm thì còn tương lai gì? Kiều Gia Di trong đám đông mặt mày khó coi. Chả trách cậu từng thấy Lưu Thất Phong, hơi quen mắt. Hóa ra là người của võ quán Vân Ưng. Cậu còn tưởng Giang Cảnh chỉ gia nhập võ quán tầm thường, chơi cho vui, không ngờ lại lọt vào mắt Lưu Thất Phong. Cậu thấy hơi khó chịu, cảm giác như người ta giỏi thì mình sẽ kém đi vậy. Gia Di, đi nào, ngẩn ra gì đấy? Kiều Gia Di giật mình, vội đuổi theo. Cậu không để ý sau khi mình rời đi,
Một bóng dáng quen thuộc quay lưng lại, đứng cách vài mét. Người này không ai khác, chính là Tưởng Duyệt mà cậu ngày nhớ đêm mong muốn gặp. Mà ngay vừa nãy, khi Giang Cảnh, bóng lưng sắc khuất dần, cậu cuối cùng không nhịn được quay lại nhìn. Chẳng ai biết, lúc hai anh em kia gây rối ở khách sạn, Tưởng Duyệt cũng ngay lập tức thấy Giang Cảnh.